Siêu Black hé lộ khoảnh khắc rơi nước mắt tại lễ cưới với cựu cầu thủ. Trong hôn lễ, họa mi núi rừng Siêu Black không giấu được sự xúc động, rơi nước mắt cùng ông xã. Siêu Black sinh năm 1967 ở Con Tum, là người dân tộc Bana, ca sĩ theo đuổi dòng nhạc rock, được biết đến qua những ca khúc, đôi mắt Breku, ly cà phê ban mê, ngọn lửa cao nguyên, em muốn sống bên anh trọn đời. Chị từng làm giám khảo các cuộc thi âm nhạc như Việt Nam, Idol, Rock Việt. Năm 2013, Siêu Black vướng lùm xùm vỡ nợ hàng tỷ đồng, nữ ca sĩ rơi vào cảnh khốn đốn, trở về quê nhà con tum sinh sống. Thời gian gần đây, Siêu Black tích cực chia sẻ về các hoạt động nghệ thuật trên trang cá nhân, chị thường xuyên biểu diễn phòng trà, chạy show ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh.